Tench là một thị trấn nhỏ với dân số chỉ khoảng 5.300 người, nằm cách Praha khoảng 150 km, gần giữa đường từ Praha đi Viên. Đây là một thị trấn từ thời Trung Cổ, được bảo tồn và còn nguyên vẹn nhất của Séc. Tench và thành phố Praha được công nhận là di sản UNESCO ngay sau khi thay đổi chế độ vào năm 1992. Theo truyền thuyết địa phương, sự thành lập của Tench gắn liền với chiến thắng của hoàng tử Moravian Otto II, chiến thắng vua Mstislav của Séc vào năm 1099. Để tưởng nhớ trận chiến, những người chiến thắng đã cho thành lập một nhà nguyện, sau này là nhà thờ, và xây một khu định cư, chính là khu phố cổ ngày nay. Người ta tin rằng chính Menhat của thành phố Hrades sau năm 1354 đã xây dựng lâu đài, nhà thờ, các công trình dẫn nước và những ngôi nhà kiểu Gothic xung quanh một khu chợ lớn. Tuy nhiên, toàn bộ đã bị phá hủy trong một trận hỏa hoạn kinh hoàng vào năm 1386. Vào năm 1423, nó lại bị những người theo phong trào Hus chinh phục và phá hủy. Thị trấn đã phải mất một thời gian dài đến đầu thế kỷ thứ 15 mới được phục hồi các đặc quyền của nhà vua như buôn bán muối, sản xuất bia. Vào giữa thế kỷ thứ 16, dòng họ Zacharias từ Hrades đã tiếp quản Tench, và thời kỳ hoàng kim của Tench và lâu đài bắt đầu. Ông Zacharias lúc đó mới chỉ 23 tuổi, đã phải lên nắm quyền cai trị sau khi cha mình đột ngột qua đời. Ông đã nhìn thấy rất nhiều tiềm năng của thị trấn và đã thuê các kiến trúc sư người Ý để xây dựng lại lâu đài theo phong cách phục hưng. Những ngôi nhà dọc theo quảng trường cũng được làm lại cho mặt tiền đẹp và nhất quán theo phong cách phục hưng. Zacharias đã giúp Tench thịnh vượng và cải thiện cuộc sống của người dân. Ông đã cải tạo các hồ để nuôi cá, các khu vực mới để canh tác, sửa sang bệnh viện và tuyển chọn các chuyên gia để quản lý tất cả các công việc của thị trấn. Vào thời điểm ông mất là năm 1589, Tench đã là một thị trấn giàu có và sầm uất. Ở đây thì các bạn có thể thấy tất cả các tòa nhà dọc theo rìa của quảng trường rất đẹp mắt. Mỗi tòa nhà là một màu sắc khác biệt nhưng được tiếp liền với các dòng liên tục của kiến tạo. Dọc theo ba mặt của quảng trường công cộng này là những ngôi nhà được sơn màu rực rỡ theo cái phong cách phục hưng của Ý. Bao quanh khu phố cổ là ba hồ nước lớn với mặt tiền đầy màu sắc khác nhau. Chúng tạo thành một bức tường. Trong cuộc chiến tranh 30 năm thì Tench cũng bị lính của Thụy Điển chiếm đóng và cướp phá trong một thời gian ngắn vào năm 1645. Đầu thế kỷ thứ 17, thành viên cuối cùng của dòng họ Zacharias mất mà không có hậu duệ. Tench được cai quản bởi nhiều dòng họ khác nhau và bắt đầu được cai quản bởi dòng họ Liechtenstein. Gia đình Liechtenstein ở đây đến tận năm 1945 thì tài sản bị tịch thu và tất cả những người Liechtenstein bị trục xuất khỏi Séc. Đây là cái giếng nước công cộng ở trung tâm thị trấn. Đang có mùa dịch bệnh nên năm nay Tench rất vắng khách du lịch.
Đây là cái tòa thị chính của thị trấn Tens. Tens là một trong số thị trấn ít ỏi ở Séc mà có thể tự hào rằng là vào thế kỷ thứ 15 đã có cái tòa thị chính riêng của mình. Và các bạn có thể nhìn thấy cái cờ trên tòa thị chính. Séc thì có một cái luật đặc biệt cho phép Tens có cái quốc kỳ riêng của mình. Đấy, rẽ phải. Đây là một trong 3 cái hồ cá. Cái khu phố cổ của Tens được bao quanh bởi 3 cái hồ cá rất lớn. Mọi người đâu ạ? Đến thăm Tens thì nhất định chúng ta phải đến tham quan lâu đài Tens. Lâu đài này được ông Zacharias thuê kiến trúc sư người Ý xây vào thế kỷ thứ 16 theo phong cách phục hưng. Đây là lâu đài được đánh giá là lâu đài theo phong cách phục hưng đẹp và ấn tượng nhất ở ngoài nước Ý. Tuy nhiên rất tiếc là đang là mùa dịch nên lâu đài tạm thời đóng cửa. Đang mùa Covid nên không có khách du lịch, lâu đài đóng cửa. Đây là một cái khu vườn của lâu đài Tens. Đây là cái hồ cá Oliski, cái hồ cá lớn nhất ở Tens. Cái cầu gỗ này là cái cầu gỗ được thành phố Belper của Thụy Sĩ, thành phố kết nghĩa với Tens xây tặng. Đứng ở đây thì chúng ta sẽ có cái view nhìn đẹp nhất ở Tens. Thị trấn Tens nhỏ bé nhưng cổ kính, rất đẹp và thanh bình. Tens là một trong 14 di sản UNESCO của Séc.
Ten cũng là một địa điểm du lịch nổi tiếng của Séc, chỉ sau Praha, Karlovy Vary và Český Krumlov. Các bạn đi viên từ Praha hoặc theo chiều ngược lại thì dứt khoát nên dừng chân nơi đây.